Sam Rossi, một tài xế người Indonesia, thường xuyên chia sẻ các video do chính mình ghi lại trong những chuyến đi đường dài. Vào một đêm, khi đang trên đường đến điểm giao hàng, Sam lái xe qua một đoạn đường vắng không có ánh sáng. Ngay sau khi băng qua một cây cầu, chiếc xe bất ngờ tắt máy, đứng im giữa đường. Ya bener, bener sampean. Apa jenenge? Tibae mesinku sing keder, dudu iki. Hawa ne. Sam hoàn toàn không hiểu vì sao lại như vậy, bởi trước đó không lâu, chiếc xe đã được anh bảo dưỡng định kỳ và hiện tại nó đang trong tình trạng tốt. Trong lúc bối rối tìm cách xử lý, một sự việc không thể lường trước đã xảy đến với anh ta. Aku saiki ngomong yo, mambune moro-moro mambune gak enak lur. Mambu melati campur amis. Sapa iku? Sapa? Si ambu amis lur yo. Ayo, sapa? Sapa iku? Cuk, sapa iki? Welut, muncul lo. Loh, Lur, sapa yo? Một thứ mùi nồng nặc vô cùng khó chịu đột nhiên bốc ra, nhưng Sam không biết nó đến từ đâu, khiến anh ta phải dùng áo che mũi lại. Và cùng lúc đó, anh ta nghe thấy tiếng động phát ra bên kia xe, và khi nhìn xuống gầm, Sam đã giật mình khi nhìn thấy một đôi chân của ai đó dường như đang lơ lửng, như thể người đó đang bám tay vào đâu đó phía trên. Và sau cuộc chạm trán kỳ lạ, chiếc xe của anh vẫn cứ nằm lì, không thể khởi động, nên anh ta quyết định rời đi tìm sự giúp đỡ. Đoạn video nhanh chóng thu hút hơn 1 triệu lượt xem và hàng nghìn lượt tương tác. Một số người xem nói rằng đôi chân kia không phải của một người bình thường, mà có thể là dấu hiệu của những điều khó lý giải hơn. Ví dụ như cái mùi hôi nồng nặc mà Sam ngửi thấy, rồi đến chiếc xe đột nhiên không thể nổ máy. Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác, người ta không tin vào những gì Sam đang cố diễn đạt. Vì khi mọi chuyện xảy ra, anh ta là người duy nhất trong khung hình, không còn ai khác để kiểm chứng những gì anh ta nói và đã nhận thấy đều là thật. Có thể tất cả chỉ là một trò gian dựng tinh vi do chính anh ta sắp đặt trước, mục đích để tạo ra tiếng vang trên mạng xã hội. Đến bây giờ, video này của Sam vẫn thu hút được nhiều sự hiếu kỳ, đồng thời cũng tạo ra nhiều cuộc tranh luận như trên. Nhưng với góc nhìn của bạn thì sao? Ngay khi khoảnh khắc chiếc xe đột ngột tắt máy, cho đến cái mùi nồng nặc mà Sam đã ngửi thấy, rồi thì không lâu sau đó anh ta phát hiện ra đôi chân này. Liệu tất cả là một sự kiện khó lý giải, hay sau cùng đó chỉ là một trò biệp tinh vi? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bên dưới nha. Sau khi xem lại một đoạn video được camera an ninh ghi lại trong phòng riêng đứa con trai, một người phụ nữ có tên là Dallas bắt đầu nghi ngờ ngôi nhà mình không còn hoàn toàn bình thường. Cô cho biết trong một ngày tưởng chừng như rất bình thường, đứa con trai 2 tuổi của cô đang chơi trong phòng riêng thì bất ngờ dường như thằng bé đã cãi nhau với ai đó. Điều kỳ lạ là bé chỉ ở một mình trong phòng. You don't talk to me. Wait, ghost man. Ghost man, ghost man. Ghost man, you say yes. Your eyes stupid. You don't like you anywhere. Yeah. You want to talk to me, ghost? You want to talk? You want to talk, ghost? You want to talk to me? I'm gonna beat you up. Cause if you don't be quiet now, the ghost and the ghost.
Khi đó cậu bé liên tục quay sang một góc phòng và nói như thể thật sự đang có một ai đó mà thằng bé gọi là Ghostman. Ghostman, Ghostman. Không chỉ vậy, nó còn lớn tiếng dọa sẽ cho người đó một trận. I'm gonna beat you up. Vẫn chưa dừng lại, cậu bé còn hét lên đuổi thứ đó ra khỏi phòng. Go. Go. Now. Dallas cho biết đây không phải là lần đầu tiên con trai cô vẫn thường xuyên có những hành vi trò chuyện một mình đầy kỳ lạ, và nhiều lần cô còn ghi lại được những cảnh tượng khó giải thích khác xảy ra quanh nhà. Một số người sau khi xem qua những phản ứng của đứa bé lại cho rằng việc trẻ con trò chuyện một mình không phải là hiện tượng quá bất thường. Nhiều trẻ ở độ tuổi 2 đến 3 thường có những người bạn không có thật. Đây là một dạng nhân cách do trí tưởng tượng phong phú tạo ra. Có thể là cách trẻ học cách giao tiếp, hoặc đơn giản chỉ là trò chơi nhập vai. Ngoài ra, trẻ con ở độ tuổi này đôi khi cũng mô phỏng lại những hành vi, lời nói mà chúng nghe được từ phim hoạt hình, hoặc trực tiếp hơn từ người lớn. Tuy nhiên, cũng có không ít người phản bác lại các giả thuyết trên. Họ cho rằng đây có thể là bằng chứng cho thấy sự hiện diện của một người bạn vô hình, hay là một thế lực nào đó không thể mang khoa học ra để giải thích. Vì một đứa bé chỉ mới lên 2 thì khó có khả năng tưởng tượng đến mức tự cãi nhau, thậm chí còn phản ứng mạnh mẽ như đang đối đầu với một ai đó thật sự. Vậy những gì camera ghi lại được liệu có phải là dấu hiệu của một sự hiện diện nào đó trong ngôi nhà của Dallas, hay đơn giản đó chỉ là sự tưởng tượng mạnh mẽ của một đứa trẻ lên 2? Không ai khác, bạn sẽ là người đưa ra câu trả lời. I'm gonna beat you up. Ghostman, Ghostman. Sau nhiều lần nghe thấy những âm thanh lạ phát ra quanh nhà, một người đàn ông có tên là Kyle bắt đầu để ý và nhận ra âm thanh kia dường như không phải phát ra từ trong nhà, mà phát ra từ bên dưới trong một không gian hẹp. Đó là một đường hầm nhỏ nơi chứa các ống nước và dây điện. Thế nhưng vì một lý do nào đó, vào lúc nửa đêm, cái nắp lại rung lên như thể có một thứ gì đó bên trong đang cố mở ra. Vì muốn biết chính xác điều gì đang xảy ra bên trong, Kyle đã đặt một camera giám sát ở đó, và những gì nó quay lại được quả thật khó hiểu. Xem nha. Well, I just saw the scariest thing I've ever seen in my life. Watch this. Một thứ gì đó đang lấp ló trong tối, như thể là một người hoặc một con vật nào đó ẩn mình trong một không gian hẹp thiếu ánh sáng, và nhìn ra một cách đề phòng, giống như nó đã phát hiện có một camera được đặt ở đó. Ngay khi biết được dưới nhà có sự hiện diện này, Kyle nghĩ rằng có thể có một người lạ đang sống bên dưới nhà mình, nên không lưỡng lự, anh ta đã đi xuống kiểm tra. I can't sleep. There's a security camera. I don't know what I saw. I'm not seeing anything. I don't know what this tarp is.
whether or not there's anything underneath. I don't see anything. I don't see any signs of life. I don't see any signs of afterlife. Khi đến nơi, Kyle nói rằng mình không tìm thấy thứ gì cho thấy đang có một ai đó sống ở đây. I don't see anything. I don't see any signs of life. Vậy rốt cuộc những âm thanh mà anh ta đã nghe thấy trước đó là do điều gì tạo ra? Và đặc biệt hơn, đây là gì? Người xem cho rằng bóng dáng trong video có thể là một thực thể nào đó vốn không để lại dấu vết vật lý, nên khi Kyle xuống kiểm tra, anh ta không phát hiện ra điều gì bất thường. Một số ý kiến khác thì cho rằng đây chính là bằng chứng về sự tồn tại của những hiện tượng siêu nhiên. Thế nhưng những người hoài nghi nặng tính logic lại có suy nghĩ khác. Họ đoán rằng các âm thanh lạ được nghe thấy từ bên dưới là do sự giãn nở co lại từ các đường ống, hoặc do vật liệu xây dựng khi nhiệt độ thay đổi về đêm. Và hình ảnh mờ ảo kia rất có thể chỉ là một con vật nào đó. Mèo hoang, gấu mèo là những loài chuyên săn đêm và có tốc độ di chuyển khá nhanh, nên hình ảnh có thể bị nhòe đi khi camera ghi lại trong môi trường thiếu sáng, tương tự như đoạn video này. Nhưng để có cái nhìn khách quan hơn, bạn nghĩ thế nào về những âm thanh mà Kyle đã nghe thấy trước đó? Chúng được tạo ra bởi điều gì? Và liệu bóng dáng trong video chỉ đơn giản là một sự nhầm lẫn do góc quay tạo ra, hay là một điều gì khác mà đến nay vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng? Vào một đêm trong khi chuẩn bị đi ngủ, đứa em gái của Amy nói với cô rằng nó cảm thấy sợ vì dường như cô bé nhìn thấy có ai đó trong phòng tắm. Where? And tall. He's tall? Do you still see him? Is he still in there? Yeah. Yeah? You want to show me where? In the shower? Okay. Are you sure you saw him? Mặc dù trong phòng tắm lúc bấy giờ rõ là không có ai, nhưng Amy vẫn rất hoang mang vì cô hiểu em gái mình không bao giờ đùa giỡn kiểu như vậy. Thời gian trôi qua, mọi chuyện cũng dần bị lãng quên. Tuy nhiên, vài đêm sau đó, Amy đã tự quay một video sau khi nghe thấy những tiếng động lạ vang ra từ bên trong phòng tắm. Có một chi tiết nhỏ nhưng cũng khiến một số người thắc mắc vì sao Amy luôn có mặt trong phòng riêng của em gái. Đơn giản vì cả hai cùng ngủ chung một phòng, nên ngay khi nghe thấy tiếng động lạ, cô ấy đã chủ động quay lại những điều khó lý giải này. That literally fell from up there. Đột nhiên thiết bị cảm biến khói trên trần rơi xuống, nhưng lạ nhất là khoảnh khắc này. Trong khi Amy đặc biệt chú ý đến thiết bị cảm biến, thì một sự việc vô cùng kỳ lạ khác xảy ra, được ghi lại rất rõ thông qua sự phản chiếu của tấm gương trong phòng. Cái chăn bông của Amy đã tự dịch chuyển, như thể có ai đó kéo ngược nó lên như thế. Nhưng ở góc quay này, bạn cũng đủ thấy rằng không còn ai khác trong phòng, ngoại trừ đứa em của Amy vẫn đang ngủ. Sau khi xem qua và sau chuỗi các sự kiện lại với nhau, một số người xem chỉ ra rằng ban đầu em gái Amy nói rằng nó nhìn thấy có ai đó đứng trong phòng tắm. Tiếp đến chính Amy cũng đã chứng kiến những điều kỳ lạ. Đầu tiên là âm thanh phát ra từ phòng tắm, sau đó là liên tiếp xảy ra những sự việc không thể giải thích này. Theo họ, bên trong phòng ngủ của hai chị em đang có sự hiện diện của một thế lực nào đó. Họ khuyên Amy nên tìm hiểu thêm về căn phòng để có hướng xử lý tốt nhất.
Nhưng với một số người thì mọi chuyện xảy ra có thể chỉ là sự trùng hợp hoặc được dựng lên. Đầu tiên là thiết bị báo khói, có thể theo năm tháng chốt của nó đã bị lỏng, nên việc bị rời là chuyện thường thấy. Còn việc cái chăn của Amy tự bung lên cũng có thể chỉ là một trò tinh vi mà thôi. Đến việc nhìn thấy có người đứng trong phòng tắm, có thể đơn giản chỉ vì tâm lý vốn nhạy cảm thường thấy ở phái nữ, nên khi càng cố nhìn vào bóng tối, họ sẽ tưởng tượng ra nhiều thứ mà bình thường chính họ cũng chưa từng nghĩ đến. Những người hoài nghi thì tin rằng tất cả chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng khi tâm lý bị căng thẳng trong bóng tối. Nhưng cũng có người khẳng định những gì camera ghi lại là bằng chứng cho một điều ngoài tầm hiểu biết thông thường. Vậy theo bạn, những gì xảy ra chỉ là một trò đùa và sự tưởng tượng, hay quả thật có một sự hiện diện vô hình trong căn phòng của hai chị em họ? Câu trả lời mình sẽ để bạn tự quyết định. Vào một đêm muộn, Maddie đã bị đánh thức bởi những tiếng động vang ra dưới bếp. Đến khi đi kiểm tra, cô ấy bất ngờ nhìn thấy điều này. Lần đầu nhìn thấy hiện tượng lạ nên Maddie chỉ dám đứng xa theo dõi. Không rõ vì sao hai ngăn tủ trong bếp lại có thể tự mở ra đóng lại như vậy. Maddie cho biết khi sự việc khó giải thích xảy ra, trong nhà chỉ có mình cô và họ không có nuôi bất kỳ con vật nào, và càng không thể giải thích do các con cô tinh nghịch núp bên trong để làm ra những trò như vậy. Vì sau khi chia sẻ đoạn video lên trang cá nhân, một số người cho rằng cái tủ kia có thể vừa với một đứa bé 2 đến 3 tuổi, nên họ đoán khả năng cao có một đứa bé nấp bên trong và cố tình tạo ra những sự kiện trên. Để giúp người xem có thể hình dung dễ hơn, Maddie đã cập nhật thêm một video khác và giải thích như thế này. So, I'm gonna show you the cabinet in the drawer and where the fan was. My kids were in bed. My husband was at work. We do not have any animals. We don't have a cat, dog, fish, gopher, nothing, right? Okay, so the fan's here. It's blowing this way across the top of the cabinet. Cannot feel the airflow down here. There. Cannot feel the airflow down here at all. Okay, our vents for our house are not in the floor. They're in the ceiling. Okay, so if you come right here, you open the drawer. Okay, and everybody was talking about the light. Well, the light going into it, we have a light right here above it. Okay, so the light from it was that light right there. So you have to open it. You really have to push to close it. Okay, so let's open it to where it was the other night. Okay, this cabinet door. I don't know about you, but with this shelf in here, ain't nothing fitting in there, right? These pots and pans were in there. If somebody was in there, then I guess it would be busting around and stuff. You would hear it. Okay, right? So this door, we've got it open. Let's see. From there, it will shut on its own. Okay? So, it was doing this. Now, this is a pretty heavy door. You have to really pull it. Cô ấy dẫn chứng cụ thể rằng để ngăn tủ có thể di chuyển như đêm hôm trước phải cần một lực đủ mạnh, và cũng như không đơn giản chỉ là một cơn gió như một số người đã nói trước đó. Maddie còn cho họ xem bên trong tủ cô để rất nhiều nồi niêu, nên không có chuyện một đứa bé có thể trốn ở đó để nghịch ngợm. Mặc dù Maddie đã giải thích và cho họ xem nhiều góc quay thực tế về cái tủ, nhưng với họ, những người hoài nghi vẫn không tin sự kiện trên có liên quan đến siêu nhiên. Vì với họ mọi chuyện xảy ra trong cuộc sống đều có nguyên nhân cốt lõi. Chỉ vì chưa tìm ra câu trả lời chính xác nên mọi chuyện mới trở nên phức tạp hơn. Nhưng cũng có người cho rằng việc những ngăn tủ bất ngờ mở ra, đóng lại như vậy là dấu hiệu cho thấy sự hiện diện của một thế lực vô hình trong nhà Maddie, đặc biệt là ở căn bếp nơi xảy ra hiện tượng giữa đêm này. Vì theo họ, với số lượng son nồi bên trong, thật khó để một đứa bé có thể ngồi trong đó và làm mọi thứ trở nên kỳ lạ như thế. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Hiện tượng trong đoạn video của Maddie là một trò đùa tinh vi, hay trong nhà cô ấy quả thật đang có một thế lực nào đó tồn tại?
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.